Sơ lược về sắc ký. Nguồn Wikipedia. Sắc ký tiếng Anh chromatography, từ tiếng Hy Lạp là chromer có nghĩa là màu sắc, và graphin nghĩa là ghi lại, là một trong các kỹ thuật phân tích thường dùng trong phòng thí nghiệm của bộ môn hóa học phân tích, dùng để tách các chất trong một hỗn hợp. Nó bao gồm việc cho mẫu chứa chất cần phân tích trong pha động, thường là dòng chảy của dung môi, di chuyển qua pha tĩnh. Pha tĩnh trì hoãn sự di chuyển của các thành phần trong mẫu. Khi các thành phần này di chuyển qua hệ thống với tốc độ khác nhau, theo thời gian chúng sẽ được tách khỏi nhau. Nhà thực vật học người Nga Mikhail Tervit phát minh ra kỹ thuật sắc ký vào năm 1903 khi ông đang nghiên cứu về chlorophyll. Chữ sắc trong sắc ký có nghĩa là màu, nó vừa là tên của Tervit trong nghĩa tiếng Nga, và vừa là màu của các sắc tố thực vật ông phân tích vào lúc bấy giờ. Tên này vẫn tiếp tục được dùng dù các phương pháp hiện đại không còn liên quan đến màu sắc. Thông qua việc tách các sắc tố thực vật bằng phương pháp sắc ký cột, tôi hy vọng sẽ giúp các bạn, nhất là các bạn học sinh phổ thông hiểu được phương pháp sắc ký là như thế nào. Video được chia thành các bước sau. Chuẩn bị dịch chiết. Chuẩn bị cột sắc ký. Nạp dịch chiết lên cột. Chạy sắc ký. A. Đơn dung môi hexan. B. Hỗn hợp dung môi hexan và acetone. Chuẩn bị dịch chiết. Cỏ ba lá. Giã nhuyễn cỏ ba lá. Thêm acetone cho ngập mặt lá. Hexan. Gạn lấy dung dịch phía trên vào cốc. Thêm Na2SO4 khan để loại bỏ nước. Trong dịch chiết cỏ ba lá nói riêng và dịch chiết lá xanh nói chung có chứa nhiều sắc tố, ví dụ như beta-carotene, màu cam, xanthophin, màu vàng, chlorophyll A, màu lục, chlorophyll B, màu vàng lục, pheophytin, màu xám. Chuẩn bị cột sắc ký. Cột sắc ký.
Bông. Cát sạch. Thêm một ít dung môi hexan. Gõ nhẹ thành cột để cắt xuống đều. Mở khóa để dung môi thấm ướt đều bông. Nạp pha tĩnh là silica gel vào cột. Thêm lượng hexan hợp lý vào cốc. Khuấy đều để tạo hỗn hợp đồng nhất. Tráng thành cột bằng hexan. Cho hexan chảy quanh thành cột. Mở khóa cho dung môi chảy xuống. Gõ nhẹ thành cột để loại bọt khí. Không để dung môi thấp hơn silica gel. Thêm lớp cát lên trên lớp silica gel. Tráng thành cột bằng hexan. Gõ nhẹ để cắt xuống đều. Nạp dịch chiết lên cột. Tiến hành nạp dịch chiết khi mặt cong của lớp dung môi phía trên gần với lớp cát. Bơm dịch chiết từ từ chảy men theo thành cột sắc ký. Nên cho dịch chiết chảy theo một đường thẳng từ trên xuống. Làm như vậy thì ta sẽ giảm thiểu được lượng dung môi tráng cột.
Mở khóa cho dịch chiết chảy xuống. Thêm ít hexan để tráng thành cột. Cho hexan chảy theo vết dịch chiết lúc trước. Đóng khóa cột sắc ký. Chạy sắc ký. Tôi sẽ thử với A. Đơn dung môi hexan. B. Hỗn hợp dung môi hexan và aceton. A. Đơn dung môi hexan. Mở khóa cột sắc ký. Cho hexan chảy chậm theo thành cột. Caroten tương tác mạnh với pha động hexan và tương tác yếu với pha tĩnh silica gel nên nó bị giải ly ra khỏi cột sắc ký trước. Nhóm chất còn lại gồm chlorophyll, xanthophyll, pheophytin, tương tác yếu với pha động hexan và tương tác mạnh với pha tĩnh silica gel nên bị giữ lại ở đầu cột sắc ký. Thu lấy caroten ở phân đoạn 1. Ta đã có caroten trong tay. B. Hỗn hợp dung môi hexan và aceton. Hỗn hợp hexan và aceton được lấy theo tỷ lệ thể tích 9:1. Thêm aceton sẽ làm tăng tính phân cực của pha động. Hỗn hợp hexan, aceton bằng 9:1. Này, các chất như pheophytin, xanthophyll, chlorophyll tương tác với pha động hexanaceton mạnh hơn pha tĩnh silica gel nên chúng bị giải ly ra khỏi cột sắc ký. Lực tương tác của các chất với pha tĩnh khác nhau nên chúng di chuyển với tốc độ khác nhau. Thứ tự các chất có thể thay đổi khi thay đổi hệ dung môi hoặc tỷ lệ các dung môi trong hỗn hợp.
lấy Fiorfitin ở phân đoạn 2. Ta đã có Fiorfitin trong tay. Các phân đoạn sau ta thu được Xanthopin, Chlorophyll, tiến hành đun cách thủy để loại bỏ dung môi, ta sẽ thu được caroten, chlorophyll, vân vân ở dạng rắn. Nếu đủ điều kiện, các bạn nên trưng cất cô quay thu hồi dung môi để hạn chế phát thải ra môi trường. Lưu ý, trong sắc ký, thường người ta sử dụng pha động là hệ gồm nhiều dung môi. Hy vọng video có ích cho các bạn.